Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Điện lạnh Tuấn Hùng. Hôm nay mình sửa cái li oa, cái ổn áp. Nó là cái này là dài 50, 220, có công suất là 10 kW kép. Cái ổn áp này nó đang nguyên zin, đấy, tem của nhà sản xuất. Cái này thì do quá trình sử dụng. Thì bây giờ mình đi sửa cái điều hòa chạy nó hay ngắt, thì mình kiểm tra ra thì nó nguyên nhân là do nguồn điện quá thấp. Và bây giờ mình đang ở đây, mình bỏ bớt một cái đoạn gọi là lắp ghép, và bây giờ mình kiểm tra đây. Điện vào là 225, điện ra 204, ở nhà khách là 193. Đấy, nhưng điện của mình đây nó ở nó 225, thì nó lại đầu ra của nó là 200. Tức là mình đã kết luận là cái điện đầu ra nó quá thấp so với quy định. Bình thường của nó là 219 đến 222 là cái mức ổn định của cái ổn áp này. Nhưng bây giờ nó đang thấp hơn cái mức trung bình của cái điện lưới. Thì đấy là cái nguyên nhân chính của nó. Và bây giờ mình sẽ tiến hành tháo cái vỏ ra để kiểm tra. Do quá trình sử dụng lâu ngày, nó có thể bị bụi bẩn, hoặc là những cái linh kiện trên cái bo mạch, những cái thiết bị ngoại vi như cái motor hay là những cái chổi than thanh trượt. Ui dồi, quá bẩn. Đây, nhìn các bạn thấy là bụi bẩn nó bám vào. Thì cái bụi bẩn nó bám vào thì cũng sinh ra là nguyên nhân là kém nhé. Bất kể cái máy gì nó bụi bẩn. Đây, bo mạch nó bẩn, quá bẩn luôn. Đấy, thì mình sẽ tiến hành là đưa vòi hơi vào xịt sạch sẽ. Đây là cái quạt để làm mát. Xịt sạch sẽ rồi mình tiếp tục chia sẻ các bạn. Đây, và mình đã xịt sạch sẽ rồi. Quá bụi bẩn, mình phải đưa ra ngoài xịt cho bụi quá. Thì mình sẽ tiến hành là tháo cái ốc. Hai cái bo nó nằm ngay với một cái cục biến áp. Cái cục biến áp này mục đích của nó là kiểm soát cái nguồn cho cái motor. Mình cũng chưa nhìn kỹ rồi. Bo, cái nguồn cho motor nó là nguồn riêng nhé các bạn nhé, cái đây không phải đâu. Mình đang bị nhầm. Mình để tiến hành là tháo hai cái bo này ra. Thì con này thì nó gồm là có thể là do nguyên nhân là bánh răng là kém này, rồi thì các cái linh kiện điện tử trên cái bo mạch nó kém này, nôm na là bo mạch nó kém này, rồi cái chổi than nó kém này, motor quay trượt nó kém này, nguồn cấp cho motor kém này. Thì những cái nguyên nhân đấy nó có thể sinh ra là cái điện áp đầu ra nó kém. Mình tiếp tục tháo luôn cái mạch này. Thì chi tiết thì mình làm một mình, cho nên là mình cũng không để cái máy gần được. Thì mình nhìn sơ bộ qua thì cái bò mạch nó đang quá bẩn. Đấy, đang quá bẩn. Đấy, mình tiến hành là lau chùi sạch sẽ. Khi mà cái bo mạch nó bụi bẩn thì nó lại sinh ra là có dòng điện nhiễm. Khi dòng điện nhiễm thì cái linh kiện ở trên cái bo mạch nó sẽ kém đi. Đây, như cái cầu diode đây, đấy, nó quá dỉ rồi. Thì có thể là các bạn thay mới, hoặc là các bạn đánh sạch sẽ thì cũng dùng được. Nói chung là dù sao thì nó chinh chiến bao năm rồi. Thì cầu diode thì trừ trường hợp là nó bị chập điện thôi, chứ còn bình thường nó cũng không phải như là lão hóa như các cái tụ. Cho nên là cũng tùy các bạn. Đây, mình để tiến hành là đo kiểm cái cầu diode. Trước tiên mình thấy nước nó chảy
nó bụi bẩn, cho nên là mình phải vệ sinh đi. Này thì cũng đơn giản thôi. Hồi xưa thì cái ổn áp này nó cũng tuổi thọ cũng 5-6 năm rồi, nhưng mình nghĩ thế này là bền đấy. So với cái ổn áp bây giờ thì cũng nhanh hỏng hơn so với cái đời này. Đấy, bụi bẩn như thế mà nó giảm có 1/3 điện áp thôi. Mình tiến hành là đo các cái cầu diode. Khi sửa những cái mạch này ấy, thì các bạn, thứ nhất là các bạn phải đo cầu diode là một, thứ hai là 4 cái con tụ này, xem cái số mi nó có tích điện đủ không. Nếu như nó bị khô thì các bạn cũng phải thay đi. Đấy, số mi nó kém thì các bạn cũng phải thay đi. Và các cái con trở, nếu như mà chân nó rỉ quá rồi thì các bạn cũng phải vệ sinh sạch sẽ đi. Mình cố gắng sửa cái bo này. Nếu như các bạn không muốn sửa thì các bạn mua một cái bo đa năng về thay vào thì cũng được thôi. Các bạn soi các cái đường lệnh và các bạn đấu nối vào thì nó cũng ok, nhưng mà mình sẽ cố gắng sửa chữa cái bo này về để cho nó hoạt động tiếp. Cái lỗi điện áp đầu ra này yếu, thì đây là cái bo để cấp le các bạn nhé. Đấy, có một con le trên này. Thì dây dợ thì mình thấy cũng loằng ngoằng, cho nên là mình cũng không nhổ ra. Đấy, mình hay sửa điều hòa với máy giặt, chứ cái ổn áp này thì bất đắc dĩ thì mình mới nhận thôi. Chứ còn về mùa hè này thì nó cũng hơi bận. Đấy, thì mình cũng làm nhanh cái video này chia sẻ thôi, cho mình cũng không vẽ đường đi nước bước của các cái linh kiện, vì cũng không có thời gian. Thì các bạn xem video này thông cảm cho mình. Thì trên cái bo mạch này thì có hai con đèn, nó là mạch đảo chiều quay của cái motor. Đấy, cái motor trượt đi trượt lại thì hai con đèn này nó sẽ làm việc đấy. Và để hai con đèn này làm việc thì nó sẽ có một cái hệ thống báo dòng và mức điện áp, sau nó sẽ điều khiển. Đấy, và ngoài nóng quá cho nên mình phải đưa vào phòng. Trong này có điều hòa nó đỡ nóng, nhưng ngoài nóng quá. Đây thì bây giờ là buổi tối, mình tranh thủ cho cái máy này là mình mở từ buổi sáng. Đây, những cái đường mạch này mà nó có bụi thì các bạn cũng phải hoặc là nó bị oxy hóa mạch thì các bạn cũng phải cạo đi. Chính cái oxy hóa đấy nó sẽ làm dẫn điện và làm cho linh kiện nó sẽ kém đi. Và mình đo kiểm thì mình thấy có một con trở nó đang bị yếu, nó đang phải giảm trị số, thì mình tiến hành thay thế. Thì cái ổn áp này thì nó không phải như cái dòng điều hòa, mạch nó thì có mấy cái đường lệnh. Các bạn kiểm tra các cái đường lệnh và cái mức điện áp để duy trì các cái sự làm việc của các cái ngoại vi, chẳng hạn như là cái điện cấp cho motor, rồi thì các cái công tắc hành trình. Đấy, tại sao mà khi điện áp cao nó tự cắt thì cái con trượt nó sẽ đưa đến và nó tác động vào cái công tắc hành trình. Thì cái công tắc hành trình đấy nó sẽ tác động vào, và cái nguồn điện cấp cho con đèn để cấp cho cái motor nó sẽ cắt đi. Và đồng thời con đèn cấp ngược cái chiều quay nó sẽ tác động vào, và cái motor nó sẽ trượt ngược về. Chính vì thế tại làm sao mà khi điện áp cao thì cái ổn áp này nó cắt. Mục đích dùng cái ổn áp này là để duy trì cái sự ổn định của dòng điện, bảo vệ cái phụ tải gồm như điều hòa này, tủ lạnh này, máy giặt này, tivi này, lò vi sóng này, nói chung là những cái đồ dùng trong gia đình thì được, khi điện đi qua cái ly này, cái ổn áp này, thì nó sẽ được bảo vệ một cách là an toàn.
Chẳng hạn nếu như mà có chập cháy cái nguồn điện lưới thì cái ly oa này nó sẽ tự ngắt. Nói chung là nếu như ở nhà các bạn mà chưa có ổn áp thì theo như khuyến cáo của mình nên có ổn áp, và cái giải tần nó rộng ra một tí và công suất nó lớn lên một tí, vì cái mức điện lưới thì càng ngày càng bị hao hụt, bị giảm. Thì theo như kinh nghiệm của mình thì nếu một hộ gia đình bình thường thì các bạn dùng chỉ cần một con 10 kg là có thể tải được hai ba con điều hòa rồi. Nói chung là điều hòa thì không phải lúc nào mình cũng bật hàng loạt, nhưng mà theo như mình đi làm thì mình toàn tư vấn cho khách hàng là dùng một con tầm 10 kg là được. Và mình thạch này là mình thấy 2 con trở đấy ở trên cái mạch cấp cho motor. Và mình bây giờ mình sẽ tiến hành là ráp vào đấy, một tay quay bây giờ là mình không để được cái máy một chỗ nữa, và mình cần phải đưa đi các nơi, cho nên mình một tay làm một tay quay. Vậy mình đóng điện vào, điện áp đầu ra, chờ một tí thì cái rơ le ở dưới nó sẽ đóng cấp nguồn cho quạt và thanh trượt. Đấy, 219. Bình thường là 220 là mức ổn áp bình thường, nhưng mà các bạn phải cân chỉnh nó từ 218 đến 200 là đẹp, vì cái lúc mà điện áp cao thì để cho nó còn cắt. Chứ nếu như đây, điện áp đầu vào là 223, điện áp đầu ra của ổn áp đấy, mình làm một tay nên là hơi khó làm. Một tay quay, một tay giữ. 200 mình đang cho 219 là hơi cao đấy, dòng 0,23. Thì đây là cái quạt này, mục đích là nó làm mát cái cuộn dây, vì nó chạy 24 đến 24 cho nên là cái cuộn dây nó sẽ sinh nhiệt đấy. Dòng điện áp hơn 200, dòng chưa được 1 đấy. Thì cái video của mình sửa nhanh cái ổn áp này thì cũng chưa kỹ càng lắm, thì có gì xem video các bạn thông cảm giúp thông cảm cho mình. Mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn các video sau. Các bạn thấy hay thì cho mình